Chào mừng anh chị và tất cả các bạn đã đến với KTG Application. Việc gửi và quản lý thư đang được thao tác thủ công dẫn tới việc chúng ta phải nhập lại thông tin gửi thư rất nhiều lần, ví dụ như ở Excel, ở bì thư, và ở sổ giao nhận. Chính vì những lý do nêu trên, Phòng Công nghệ Thông tin sẽ hướng dẫn đến quý anh chị và các bạn cách sử dụng Bekim Courier để gửi và quản lý thư. Đây là giao diện home của Bekim Courier. Như các bạn có thể thấy, phần ở trên này chính là phần filter bar. Ở bên tay trái cùng sẽ là ô để search. Có thể search những ô như là receiver address hay là content. Tiếp theo sẽ là phần Dropbox của company hay là công ty, thì nó sẽ được ứng với cột công ty ở dưới đây. Sau đó là phần office hay là văn phòng thì cũng sẽ được tương ứng với cột office ở trong cái data table của mình. Tiếp theo chính là bộ lọc theo ngày. Ngày từ from sẽ được bắt đầu từ đầu tháng và ngày to sẽ được định dạng là ngày hiện tại. Và cuối cùng chính là ô status. Ở đây chúng ta có 3 loại status chính, đó chính là new, print và done. Ở dưới phần filter bar, chúng tôi đã thêm một phần total count để có thể đếm rằng trong tháng này công ty của mình đã gửi ra bao nhiêu thư. Và ở dưới phần đếm số thư, chúng ta có thể thấy rằng đây chính là phần chính của cái trang home, nơi mà tất cả các dữ liệu sẽ được lưu lại, và cũng như là bạn có thể xem được các cái lịch sử của các bưu thư cũ mà bạn đã gửi ra từ lúc trước. Và ở dưới cùng chúng ta sẽ có một nút new. Nút new này sẽ giúp cho bạn tạo một cái bưu thư mới để có thể gửi thư. Tiếp theo chúng ta sẽ đến giao diện new. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn vào ô ở bên góc bên tay trái. Chúng ta sẽ có hai cái Dropbox. Thứ nhất, đó chính là company, bao gồm danh sách tất cả các công ty của mình. Nếu chúng ta thay đổi giá trị ở ô công ty, giá trị ở bên ô văn phòng cũng sẽ được thay đổi theo. Ví dụ như KBill thì chúng ta có thể thấy rằng chỉ có văn phòng ở Hồ Chí Minh mà thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ nhìn qua góc trên bên tay phải. Đây là ô cho người nhận. Chúng ta có thể thấy ở phần trên, đây là phần công ty nhận. Phần này chúng ta sẽ điền tên công ty mà mình sẽ gửi đến vào. Còn nếu mình sẽ gửi cho một cá nhân thì mình sẽ điền tên của cá nhân vào phần đấy, và cũng như là sẽ điền lại cho phần người liên hệ. Ở các ô ở bên dưới chúng ta có phần nội dung, chính là nội dung thư chúng ta sẽ gửi ra là gì. Các loại mặt hàng chúng ta sẽ gửi ra, chúng ta sẽ có những loại mặt hàng như document, gift, sample hoặc là các loại bưu thư khác. Tiếp theo chúng ta sẽ có phần chỉ dẫn đặc biệt, chính là những chỉ dẫn chúng ta sẽ nói cho bên chuyển phát nhanh rằng họ có thể giao trước giờ này, hoặc cũng như là các cái chỉ dẫn đặc biệt của mình có. Và ở dưới cùng chúng ta sẽ có trường hợp không phát được, nó mặc định rằng là sẽ báo cho người gửi. Cuối cùng là ô mã vận đơn. Tiếp theo ở dưới cùng chúng ta có 4 nút khác nhau. Đầu tiên là nút use template. Đây chính là nơi mà bạn có thể sử dụng lại các cái template mà bạn đã lưu sau khi đã tạo một bưu thư mới. Chúng ta có thể thấy ở trong này chúng ta có 2 template đã có sẵn. Thứ nhất là user guide, thứ hai là mã vận đơn. Khi chúng ta bấm vào user guide, các thông tin đã được điền lại cho mình, ví dụ như nội dung, số điện thoại của người gửi và cũng như là các ô ở trong phần người nhận. Tiếp theo đó chính là nút save and submit. Khi chúng ta bấm vào nút này thì các ô được điền vào bên trên sẽ được nhập vào dữ liệu, và cũng như sẽ cho chúng ta một cái pop-up lên nói rằng hãy điền tiêu đề của cái template này là gì, để chúng ta có thể được lưu lại và sử dụng cho những lần sau, là nút use template. Nút thứ ba đó chính là nút submit. Nút submit thì sẽ là submit một cái bưu thư một cách bình thường, và cuối cùng chúng ta có nút cancel, đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ hủy cái bưu thư đấy. Đây là màn hình detail. Ở góc trên bên tay trái chúng ta sẽ nhìn thấy có 2 lá cờ. Ở trên lá cờ nước Anh và ở dưới lá cờ Việt Nam. Khi chúng ta chọn lá cờ Việt Nam thì chúng ta có thể thấy rằng là bưu thư của chúng ta sẽ được định dạng ở trong tiếng Việt. Khi chúng ta chọn vào cờ Anh thì tất cả các thông tin ở trong bưu thư sẽ được thay đổi từ tiếng Việt thành tiếng Anh. Ở góc dưới bên tay trái chúng ta sẽ nhìn thấy được một ô gọi là ô status. Ô này sẽ nói rằng là đây là một cái bưu thư mới. Tiếp theo chúng ta có thể thấy nút edit. Khi chúng ta bấm vào edit thì chúng ta sẽ được nhảy ra trang edit, và cũng như là bạn có thể thay đổi được các cái thông tin như là số điện thoại hay là các cái thông tin về phần người nhận. Sau khi chúng ta đã làm xong, chúng ta sẽ bấm submit để có thể lưu lên lại cái bản mới. Tiếp theo chúng ta có thể thấy rằng đây là nút print. Nút print chính là nơi bạn có thể in ra cái bưu thư này của mình và có thể dán lên trên cái bìa thư. Khi chúng ta ở nút print sẽ có một pop-up được nhảy ra, và khi bạn bấm print bạn sẽ thấy rằng tất cả đều đã được định dạng. Nút duplicate sẽ hỗ trợ cho bạn nếu như bạn quên save and submit lại một cái template thì mình có thể dùng nút duplicate.
sẽ giúp cho mình tạo một bill thư mới với các thông tin đã điền được từ một bill thư cũ, và chúng ta sẽ điền vào các phần thông tin bị thiếu. Tiếp theo, chúng ta có nút 247 Express. Khi chúng ta bấm vào đây thì cái phần tracking number hay là mã vận đơn sẽ được tự động search lên cho bạn, và cũng như là bạn sẽ được biết đơn hàng của mình đã đi đến đâu, và cũng như là đơn hàng đã được giao cho bên người nhận hay chưa. Và cuối cùng là nút back sẽ cho bạn quay trở về trang home. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ ấn vào nút New. Sau đó, chúng ta sẽ điền các thông tin liên quan đến bill thư đấy. Sau khi đã điền thông tin xong, chúng ta sẽ dùng nút Save and Submit để có thể lưu lại một template để chúng ta có thể sử dụng lại trong tương lai. Sau khi chúng ta bấm OK thì bill thư mới của chúng ta đã được tạo. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ chọn một bill thư cũ đã có sẵn ở trong list, ví dụ như mã vận đơn 2. Sau đó, chúng ta sẽ bấm vào nút Duplicate. Khi đã bấm vào nút Duplicate, và tất cả các thông tin của bên phần người nhận sẽ được điền vào hộ cho mình. Mình chỉ cần điền lại công ty gửi là công ty nào, và cũng như là nội dung của thư từ này là gì. Tôi sẽ sử dụng nút Submit. Như các bạn cũng đã thấy, đây là một bill thư mới với các thông tin cũ đã được lưu lại ở phần Duplicate. Nhưng mà ở đây chúng ta lại thấy rằng là chúng ta đã chọn sai lại mặt hàng. Đây không được gọi là mặt hàng đúng. Chúng ta sẽ bấm vào nút Edit. Sau đó chúng ta sẽ chỉnh lại một lại mặt hàng tương ứng với cái thư từ chúng ta đang gửi ra. Ví dụ ở đây là Document. Khi đã chọn lại xong và cũng như là sửa các thông tin sai của thư từ của mình, chúng ta sẽ ấn nút Submit để có thể lưu lại bản đúng và cũng như là chọn lại đúng lại mặt hàng. Sau khi đã tạo xong một thư từ, chúng ta sẽ bấm vào Print để chúng ta có thể dán lên trên bìa thư của mình. Bước 1, chúng ta sẽ bấm vào New. Tiếp theo, chúng ta sẽ bấm vào nút Use Template và sau đó chúng ta sẽ chọn một template chúng ta muốn sử dụng. Ví dụ ở đây sẽ là 36 Nguyễn Văn Đồng. Sau khi đã chọn vào template thì tất cả các thông tin ở phần người nhận, số điện thoại của người gửi và cũng như là nội dung sẽ được điền lại cho mình. Và chúng ta sẽ điền thêm các thông tin thêm như là lại mặt hàng, công ty gửi và cũng như là mã vận đơn. Sau khi đã điền các thông tin xong, chúng ta sẽ bấm vào nút Submit để có thể tạo ra một đơn mới. Xin cảm ơn quý anh chị và các bạn đã xem video. Nếu quý anh chị và các bạn có thắc mắc gì, xin vui lòng liên hệ phòng công nghệ thông tin của tập đoàn KDG để được hướng dẫn thêm. Hẹn gặp quý anh chị và các bạn trong các video tiếp theo.